Xin chào tất cả các bạn, chúng mình là U và Mê. Yeah. Hola, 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 hola. Ngày hôm nay là chúng tớ có một trò chơi rất là đặc biệt muốn cùng chơi với các bạn. Yes. Trò chơi có mang tên là Who's your bias? Bias. Bias. Bias không phải bias đâu nha. Bias. Bias. Yeah. Các bạn nào thích K-pop thì chắc cũng biết nhiều về cụm từ này. Bias thì là để chỉ cái người mà bạn thích nhiều nhất trong nhóm. Có thể là một người hoặc là hai người. Nhưng mà tại vì số lượng thành viên các nhóm nhạc Hàn Quốc thì khá là đông, cho nên thường thì chúng mình sẽ chỉ tập trung thích được một hoặc hai bạn nhiều nhất thôi. Thì đó là bias. Bias nhỉ? Dạ. Thế bình thường là gấu bias những bạn như thế nào? Em là thường là thích mấy bạn mà nổi nhóm. Chẳng hạn như là leader này hoặc là mặt nét, thường là như vậy. Ok, mình thì cũng phải mất một thời gian để mà xem, để quyết định ai là bias mình ấy. Mình kiểu không phải là một người kiểu nhìn phát là sẽ thích luôn, mà mình hay thích sau khi biết được là bạn ấy như thế nào, là con người ra sao, ứng xử ra sao. Nhưng mà mình rất là hay để ý những bạn nhảy giỏi, rap tốt. Đấy là những điểm mà hay làm mình để ý. Thực ra là em á, không biết vì sao nhưng mà ngay từ cái nhìn đầu tiên là đã chọn được bias rồi, và một khi đã chọn là sẽ kiểu thích đến cuối cùng luôn, chứ sẽ không thay đổi bias. Trừ khi là Chắc có thích thêm. các bạn mặt bé. Không, các bạn nào mặt bé đâu. Bé là bé mà. Bây giờ chúng ta cùng start chơi Who's your bias? Who's your bias? Let's go! Go. Thử xem mình có giống nhau nhiều không nhá. 빅땡 G-Dragon. Yeah, Won Chi Young, Young Won Chi. Thật ra là không phải là thích không đâu, mà là GD là idol đầu tiên của mình khi mà mình thích K-pop. Hồi đó Hồi học lớp 7, chắc là cuối năm lớp 7 gì đó. Thích CD tầm khoảng gần 1 năm rồi sau đó mới thích Big Bang cơ. Mình thì lại ngược lại. Mình là thích Big Bang cả là một nhóm, xong rồi sau đấy thì mình mới thích TD nhất. Nhưng mà thực ra nó cũng là một cái nhóm nhạc đầu mà thực sự là mình thích cả cái nhóm đấy chung, tất cả mọi người với nhau. Nhưng mà thích TD nhìn hơn một chút so với những người khác. 위너 Minor. Yeah. Anh đầu ý hợp quá. Em might know. Cute boy! Yeah. Mino thì hồi mà xem Who's Next ấy, thì cũng chả biết tại sao lại thích Mino. Mà rap thì chớt vai. Và rất thích cái phần này, cái phần chán của nó ấy. T-Zone. Nó T-Zone đó, cái phần này, cái phần chỗ mai đó này. Hồi đấy đội mũ kép đẹp kinh khủng. Hồi đó còn cạo đầu mà, còn ngáo lắm. Minor. 워너원 Quá là rõ ràng luôn. Windy. Yeah. Một chích Win Win. Biết. Nhưng mà thế là hai người rồi. Hai người hả? Thì hai người đi. Được chọn hai người đi. Nhưng mà nếu mà Win với Deep thì vẫn thích Deep hơn chút xíu. Nhìn nó chút xíu. Hay hơi nhiều xíu. 스트레이키드 Stray Kids. Stray Kids thì khó quá à. Hyunjin, Jongin. Hyunjin và Jongin. Hyunjin? Hyunjin đẹp trai lắm. Đẹp trai dã man luôn ấy. Kiểu không phải đi chơi kiểu không phải là kiểu mà hot boy đâu, nhưng mà không, ý là cũng hot boy, mà không phải là kiểu chuẩn Mỹ Nam mà xinh mà các bạn hay thích đâu, mà trông rất là thu hút, trong kiểu nam tính thu hút. Còn Jongin thì có một cái mắt rất là xinh, mắt kiểu ra nó tròn, nó sâu ấy. Đúng rồi, mắt tròn. Mà mặt thì rất là kiểu giống như là diễn viên ấy. Jongin thì cute. giống như là kiểu trong truyện tranh bước ra ấy, trong ý là trong một nhân vật truyện tranh luôn mà em không nhớ. Lúc đầu mà hơi tưởng Jongin là người Nhật cơ. Em cũng thế. Thì trông rất là kiểu truyện tranh ấy. Sau này hai mắt nó cười như vậy nè. Sau rồi miệng còn đeo niềng, yêu ấy. Công nhận. Không biết Thảo Niềng có xinh hơn không, nhưng mà đeo niềng xinh lắm. 방탄소년단 Vi. Kim Tae Hyung. Jimmy. Vi thì là Vi, nói chung là cái thần thái, cái visual là cái hút em nhất là đôi mắt ấy. Mắt nửa vầng trăng, mắt đây gọi là mắt nửa vầng trăng. Rồi biểu cảm sân khấu rất là cool, mà ở ngoài thì lại kiểu cute 4D. Là đúng kiểu em thích. Còn mình thì không phải là thích Bangtan từ ngay hồi đầu, nhưng mà bắt đầu thích từ hồi IQ. Hồi đấy nhưng mà kiểu hồi đấy kiểu không biết tại sao tự nhiên kiểu vừa xem kiểu nhảy một phát kiểu hit luôn à, hit
Kiểu là con sẽ khởi đây thực sự. I need you girl, where? Da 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 da. BAP. Wow. Zelo. Wow. Yeah. Hợp nhau quá. Sau Big Bang thì BAP là nhóm nhạc em thích lâu nhất. Em xem bài đầu tiên của Zelo là hồi Never Give Up. Xong thấy tự nhiên các bạn ở trong gầy gầy ca ca tóc vàng như mì tôm, xong trông yêu yêu. Xong mặt thì hơi giống Justin Bieber. Không, đúng là có một cái hình như vậy thì có một cái hình hơi giống Justin Bieber. Yeah, right. Thế là thì xong rồi sau này xem debut thì cũng kiểu ấn tượng nhiều, không thấy bạn này nhỏ mà giỏi nên thích thôi. BAP nói chung là một nhóm nhạc, cái hồi đấy là cũng là một nhóm nhạc mới Thực sự hit, nhưng mà kiểu như là sau Big Bang ấy có một cái thời kỳ mà kiểu cũng khá là ít một nhóm nhạc thần tượng mà theo hướng hip hop ấy. Nên là hồi đấy chị rất là để ý đến BAP và thấy kiểu không thể tin được là một đứa Magni lại có thể cao mà to như thế. và giỏi nữa. Chứ có đến nhảy đẹp. Thế là Zelo. got7. Ui à. Got Seven. À, GOT7. Chết rồi, GOT7 thì khó lắm. Trời ơi, tại vì em thích hết nhưng mà Nhưng mà thực ra là trước đây cũng có một bias rồi, nhưng mà sau khi các bạn về Việt Nam ấy được gặp mấy bạn khác xong đấy tự nhiên muốn muốn nhảy trường. Dion. Michael Michael. Jackson. Bam Bam. Ba rồi. Nhưng mà đứa này cũng dễ thương ấy. Jackson là đúng cái kiểu là, nói chung là em không biết người khác làm sao, nhưng mà em sau khi em theo dõi về Jackson là cuộc đời của Jackson, xong em cảm thấy có rút ra được một câu kinh nghiệm rất là quý báu cho cuộc đời. Đó là khi mà mình đang còn cơ hội làm một cái việc gì đó thì mình hãy làm cố gắng hết sức mình, tại vì nó sẽ là cái nền tảng tạo ra những cơ hội tuyệt vời hơn cho mình trong tương lai. Nói chung là sau khi gặp Jackson là em rất là thấm thía cái câu đó. EXO. EXO. Ôi cái này hơi bị khó đấy. Baekhyun. Vocal duo. Baekhyun, tại Baekhyun hát hay. Mặc Duo dễ hát thương. duo hát hay. Hay. Mặc dễ Hai đứa thương. đều hát hay. Và Dio thì lại diễn xuất rất là tốt nữa. Baekhyun là cùng ngày sinh nhật với em, nên em thích. Vậy. NCT. NCT à? Thì có đâu. Cái này khó lắm. Ni. Thế rồi phải chọn thì sao bây giờ? Lucas. Sao bị tính Jackson? Tại vì là Lucas gần đây đó là kiểu Xem dù mà bạn mới vào thôi nhưng mà bạn thể hiện nhiều, xong rồi cũng dễ thương nữa. Không Rất kiểu là hơi ngáo ngáo nhưng mà cũng dễ thương. Còn lại thì em thích em Tố của NCT Dream. Và trước đây là người đầu tiên làm cho em biết đến NCT là YouTube trong Abnormal Summit. 아이콘. Icon. Thôi. Quá rõ ràng luôn, nhà YG thích ai là quá rõ ràng luôn. Go. Habin. B.I. Kim Hanbin. Hanbin em biết Hanbin từ hồi nó còn nhỏ một xíu, mà hồi mà rap xong rồi. Cho em Simon. Xong rồi Chỉ tay vô camera kêu là Z-Dragon Way Me. Em đã kiểu wow, nhỏ mà ngầu dữ. Xong rồi sau này nhận được tin là YG đã support em rồi. Xong rồi Quiz, Night Win các thứ. Đó, nói chung là em rất là giỏi. Nhưng mà mặc dù bình thường rất là khó tính, làm việc khó tính rồi như ông già, nhưng mà ở ngoài đời thì Giờ như đã kiểu hiền rồi. hơi dạo này hiền rồi. Ngoài đời lại kiểu bị ngố, kiểu không biết gì cả. Xong Một rồi ông anh trai. suốt ngày chỉ biết mẹ và em gái thôi. Nói chung là em thích. Nói chung là mình rất là để ý những bạn có tài năng trong một nhóm. Bobby thì là có một cái style rất là riêng rồi. Bobby Rất là very cool. independent rồi. Vậy. Nên là Hanbin 화이팅! Kim Hanbin. Bobby 화이팅. 몬스타 X. 뭐야? Monster X. Monster X. Monster X. Cái này mới đây. Khó Hay. nhỉ. Kyuhyun. Chỉ Kyuhyun. Kyuhyun thì tại vì Đó, trong thì ngầu nhưng mà ngoài ở trong thì lại cute đáng yêu. Xong rồi tài năng. Kyuhyun hát rất là hay, thực sự luôn. Mình rất là trong cả cái nhóm đấy, kiểu nói chung là mình cũng không phải là quá để ý, nhưng mà cái giọng kia Kyuhyun hát thì quá. Thế vào hồi trước lúc mà đi thi để ra Monster X ấy, bạn có hát bài Heya của anh Jong Hyun ấy. Hay là hay. Nghe bài xong em kiểu 데이식스. basic. Basic. One Piece. J. One Piece. Anh J là em thích ảnh từ hồi ảnh thi còn thi cái Star. và đeo kính vào trong là hơi nớt. Hồi đó Cũng chẳng rất lắm. hơi nớt style mà. hả? Đó là gu của em, kiểu cái gu kiểu trong Gu bé.
có pin thì giống đứng xuống miền chỗ. Mà nó rất là dài. Cái lòng đen ấy nó rất là to, nhìn như con mèo ấy. You and you. 후엔이원 Of course. 언니야. Only. Ê, không phải nhắc cái là ai cũng biết rồi. Dạ. Nào, trừ sẽ CL Licherin. Hồi nhỏ, hồi còn đi học á, em mỗi lần mà nhắc đến trên anh em sẽ kiểu Ui vậy cái sau được sinh ra là làm Licherin. Vì kiểu xinh này, xong rồi tài năng này nhưng mà Chất vai. Nói chung là 2NE1 là một cái nhóm nhạc đầu tiên, nhóm nhạc nữ đầu đúng tiên rồi, của những nhạc nữ đầu tiên. kiểu như là trước đấy thì kiểu mình có theo dõi kiểu như là gì nhỉ? Girl Generation, Wonder Girls kiểu đấy là những cái nhóm nữ mà lúc đấy có thôi, mà kiểu mình xem kiểu ok. Nhưng mà đến lúc Cũng 2NE1 ra kiểu This is for me, kiểu đây là Yeah. cái nhóm nhạc của mình. Kiểu em kiểu auto thích Channel một cách gọi là nó cứ tự nhiên thích luôn ấy. Không phải mình quyết định là ô mình tìm hiểu nhóm này đi hay là như này mà kiểu tự nhiên thích luôn. Ôi cái hồi đấy mà lúc mà biết là kiểu 2NE1 chuẩn bị debut ấy, Thích nhau. chờ đợi từ MV cho đến debut stage. Cái debut stage. nói chung là đấy là thời Quá đại kim ghét. K-pop của chị. cực kỳ ấn tượng luôn. Channel One là nhóm nhạc nữ duy nhất của K-pop em thích luôn, duy nhất Yeah. luôn ấy. Bây giờ thì cũng hoặc là mặc dù là có nhiều nhóm rồi phong cách của mọi người cũng mỗi người có một màu sắc riêng ấy, nhưng mà Nhưng mà không ai có thể không ai vượt qua được Channel One. In my heart. Hatsu. 블랙핑크 Blackpink, Rose. Lisa thì Em cũng không biết nữa nha, nhưng mà em thích luôn. Lúc đó chị cũng khá là để ý Lisa, nhưng mà sao chả biết là lại khi mà tìm hiểu hơn thì chị rất là thích Rose. Bởi vì tính Rose rất là gì nhỉ, hiền hòa mà đáng yêu ấy, rất là friendly nữa, nên là rất là thích. em cũng hay kiểu là em đã thích rồi xong em sẽ từ từ chấp nhận tính cách hoặc là từ từ tìm hiểu và em thích luôn ấy. Nhưng mà Lisa thì đúng là rất là tài năng. 레드벨벳 Hey. Red Velvet. Red Velvet. Sugi. Sugi thì là tại vì là Cái visual là cái kiểu em thích. mặc dù hơi giống, có nhiều lúc trông hơi giống Irene một tí nhưng mà Giống á, sao nhiều người nói giống nhở? giống Chả mà. thấy giống gì cả ấy. Kiểu khổ mặt này. Kiểu ngũ quan hài hòa á, chẳng qua là mắt sẽ hơi khác hơn nhiều một tí. Mũi hơi nhỏ hơn một tí, trông sắc sảo hơn. Sắc sảo kiểu lạnh lùng hơn một tí. Irene là người cũng chả biết phải đầu tiên nhưng mà nói chung là người kiểu như là bạn cái nữ tính mà mình thấy thực sự xinh thật sự. Kiểu mình kiểu Công nhận em cũng thấy xinh. kiểu mình phải kiểu Công xinh nhận. thật. Xinh thật, thực sự xinh luôn. 소녀시대 Finally. Soyeonde. Taeyeon. Tiffany. Oh. Tiffany là cái kiểu visual em thích ấy, mắc cười, mặt hài hòa. Taeyeon thì từ hồi đấy biết đã thấy khá là thích rồi, thì giọng Taeyeon rất là đặc biệt ấy. So với những cái giọng ở trong K-pop thì kiểu giọng Taeyeon là một trong những cái giọng mà kiểu nghe phát biết luôn ấy, nhận ra luôn. Đúng rồi. Nên là chị rất là thích. 세븐틴 Hoshi. Nuga. Jonghan. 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 Tại sao? Jonghan, cái đợt mà em xem một cái video ở ký túc xá cùng với bọn nó xong rồi kiểu đợt đấy đang còn trước debut ấy. Xong rồi trong Han hôm đấy kiểu mặc dù là tóc dài nha nhưng mà có thể là sao đội một cái snap bắt người ấy, trông vừa xinh vừa đẹp trai. Xinh luôn. Mặc dù bây giờ thì trong nữ tính hơn nhiều rồi. Nữ tính. Trong nữ tính hơn bây giờ, nhưng mà ngày xưa men lắm. Mà Jonghan nhìn vậy thôi rất là men. Nhưng mà cắt tóc rồi mà. Vẫn men mà, men hơn rồi. Men. Nhưng mà tại vì Jonghan xinh và men. Có Hoshi thì Hoshi là best dancer ever, man. Kiểu bây giờ để tìm ra một nhóm nhạc kiểu có thể dựng bài, có thể nhảy như thế, có thể làm kiểu như là gọi là xếp đội hình như thế. Nói chung là Seventeen là một Quá trong những cái khó. nhóm mà mình khá là appreciate trong K-pop hiện tại. Một cái nhóm quá là talent, làm nhạc, dựng bài mà đông như thế. Wow. Good job, guys. Hoshi. Hoshi. Có ai bias giống mình không? Cái bias của em nãy giờ nó có liên quan gì đến nhau không ta? Không liên quan gì đến nhau hết. Chị không biết rồi. Nói chung là ấy, không tránh khỏi có một cái bias. Tại vì trong một nhóm nhạc thì có quá nhiều các thành viên rồi, thì mỗi người đều có một tính cách riêng, mỗi người một sở thích riêng đúng không? Thì không thể tránh khỏi là một người sẽ thích một ai đấy hơn những người khác trong nhóm. Nhưng mà cũng vì thế mà kiểu như là một bạn sẽ giúp cả nhóm thu hút những dạng người khác nhau vào. Còn đối với mình thì kiểu một khi mình đã để ý một ai trong một cái nhóm đấy, một ai đặc biệt đấy, thì mình sẽ rất là dần dần sẽ tìm hiểu và thích cái nhóm đấy hơn.
Em thì lại hơi khác hơn một chút. Đúng là cái việc mà mỗi người sẽ thích hoặc là thu hút được một nhóm người tính cách khác nhau ấy, và mỗi nhóm có nhiều thành viên khác nhau, thì đúng là nó chính là cái đặc biệt của K-pop khi mà tạo ra các group. Em thì còn tùy vào trường hợp, nghĩa là có những nhóm mà em thích một thành viên, sau đó em thích được dần các thành viên khác và em thích cả nhóm. Nhưng có những nhóm thì em chỉ thích được thành viên đó thôi, và sau một thời gian thì trụ được thì trụ, mà thường thì là không trụ được, cho nên là sẽ không cả nhóm nữa. Thường là như thế. Nhưng mà vẫn thích bạn ấy chứ? Sẽ ít hơn. Trong K-pop ấy thì cũng có một thể loại fan là kiểu chỉ thích duy nhất một cái bạn thôi, chả thích nhóm cả nhóm, chỉ thích mỗi bạn thôi. Gần đây thì là như thế, tại vì số lượng các nhóm này quá là nhiều và số thành viên cũng quá là nhiều, cho nên việc thích một bạn sau đó đến thích và support cả theo cả nhóm luôn lâu dài thì nó hơi khó khăn ấy. Cho nên là một dạng cũng rất hay thường gặp, và nó gần như là một tình trạng chung, đó chính là fanoli. Bên Hàn thì thường là ake. Thì fanoli thì bạn ấy sẽ chỉ thích một thành viên duy nhất trong nhóm thôi, và gần như là không quan tâm nhiều lắm đến những thành viên khác của nhóm. Mình chỉ thích một người quan tâm một người mình thích thôi. Nhưng mà nếu mà như thế thì bạn chẳng support cả nhóm mà bạn chỉ support mỗi một người thôi à? Thường thì sẽ là như thế. Thế thì ảnh hưởng đến cái nhóm nhạc đấy nhỉ? Nhưng mà cũng tùy nhá, chẳng hạn như là những cái liên quan doanh số kiểu album các thứ bạn vẫn mua mà, đúng không? Thì vẫn support được cả nhóm. Nhưng mà cũng có những trường hợp là các bạn ấy thích này, nhưng mà các bạn ấy cũng không quan tâm lắm đến các thành viên, nhưng mà các bạn ấy không làm gì ảnh hưởng. Còn có những trường hợp thì các bạn ấy luôn đặt quyền lợi của BIOS lên đầu tiên, cho nên là nếu mà mình có tranh cãi hay là tranh giành quyền lợi về gây tranh cãi trong cái fandom thì chung sẽ gây fanboy giữa các thành viên rất là kinh khủng. Tất nhiên thì idol của bạn ấy cũng chẳng bị ảnh hưởng gì rồi, tại vì đấy là quyền lợi mà. Nhưng mà về mặt bằng chung mà với một nhóm nhạc lâu dài như thế thì cũng không hay cho lắm. Nói chung đây là một vấn đề khá sensitive. Vấn đề này khá là nhạy cảm với các bạn. Nhưng mà là fan girl như nào ấy, team rộng thế nào, nhiều bias thế nào thì cũng phải tỉnh. Đúng rồi, làm fan girl là phải tỉnh táo, bios cỡ nào cũng phải tỉnh táo các bạn. Không tỉnh à, sát nghiệp đấy. Chết luôn. Sát rồi. Sắp sát nghiệp rồi đây này. Mấy chục năm nay rồi. Bê chi nhau. Yeah. Vậy thì còn mọi người như thế nào? Mọi người thích ai nhất, nhóm nào này? Và lý do tại sao lại thích thành viên đấy thì hãy chia sẻ với tụi mình để tụi mình có thể tìm hiểu nhiều hơn về các bạn đấy chẳng hạn. Còn có thể là có thêm bias chẳng hạn. Yeah. Dù có ume nào thì luôn cổ vũ những nhóm mà các bạn đang thích nhá. Fighting. Bye for now. See you in the next videos. 안녕. 안녕.